Xin chào mọi người. Trong thời gian qua, khi mà đang lướt những cái diễn đàn như là Reddit và Facebook ấy, thì bỗng nhiên tôi tình cờ tìm thấy những cái dự án mà khá là kỳ dị, tồn tại rất là lâu rồi trên Internet. Và hôm nay tôi muốn chia sẻ chúng với các bạn, nói về mấy cái dự án của NASA, dự án giám sát nè, và mấy thứ kỳ dị khác nữa. Được rồi, trước khi bắt đầu, mình mong các bạn có thể like và đăng ký kênh để ủng hộ mình. Và mình có tạo một kênh Discord nữa để các bạn giao lưu với nhau. Có khá là nhiều điều thú vị được chia sẻ trên đây đấy. Mình hy vọng là các bạn sẽ gia nhập để giao lưu với mình và mọi người. Được rồi, không tốn thời gian nữa. Bắt đầu thôi ha. Năm 2013, một kênh YouTube có tên là Người quay phim giám sát được tạo ra. Dù tất cả video bị gỡ xuống rồi, chỉ có một số ít bản lưu trữ trên Internet mà thôi. Kênh này từng gây xôn xao dư luận, thậm chí được đưa tin lên báo chí nữa cơ, bao gồm tờ Seattle Times. Các video của người quay phim giám sát kia đều có chung một công thức cả. Một người đàn ông cầm máy quay đi bộ trên đường phố của Seattle, tiếp cận người lạ, xâm nhập không gian cá nhân và quay phim họ nữa mà không hề xin phép. Anh ta cũng không giải thích lý do vì sao quay phim cả, hay là dự định sử dụng video này như thế nào. Hành động này gây khó chịu cho nhiều người. Khi bị chất vấn, người quay phim thường im lặng, lẩm bẩm, hoặc là nói mấy câu mơ hồ như là "Tôi chỉ quay video mà thôi." Trong một số video này, người quay phim bị chửi mắng, ném đồ vật và thậm chí bị đánh nữa cơ. Nhưng anh ta vẫn tiếp tục quay phim. Phần lớn mọi người chỉ cảm thấy khó chịu và cố gắng tránh xa anh ta ra. Kênh này gây khó hiểu vì không rõ mục đích thực sự của các video, ngoài việc gây phiền toái cho người khác để kiếm view. Tuy nhiên, trong video đầu tiên, người quay phim đã nói điều gì đó gợi ý một ý nghĩa sâu xa hơn nhiều. Anh đã tiếp cận một cặp sinh viên đang học bài trong khuôn viên trường, bất ngờ rút máy quay và quay phim họ. Khi bị hỏi lý do, người quay phim đáp lại bằng một câu hỏi: "Anh có thể hỏi tôi tại sao anh lại bị quay video không?" Sau đó, anh ta nói: You asked us why you're taking a video? Just taking a video. Okay, well, I don't want to be taking a video. Why are you so worried about it? I'm not worried, you're just being annoying. We got this way. You ever go out? You ever go to the grocery store? You know, there's like surveillance cameras everywhere. Yeah? It's not a big deal. Okay, well, It's just a video. I mean, no, you're just being annoying. Sau khi video được đăng tải, nhiều người suy đoán rằng mục đích của kênh này là nâng cao nhận thức về sự xâm phạm quyền riêng tư trong xã hội hiện đại. Họ cho rằng chính chúng ta đã âm thầm chấp nhận việc mà các tổ chức kia ghi lại mọi hành động của chính mình mà không biết rõ mục đích sử dụng. Dù giả thuyết này chưa được người quay phim xác nhận, việc quay phim người lạ để đưa ra bình luận xã hội là một cái hành động gây tranh cãi. Trong các video sau đó, người quay phim này không đề cập gì đến thêm về ý nghĩa sâu xa của kênh nữa. Sau khi kênh được tạo, một đài truyền hình địa phương ở Seattle đã đưa tin về người quay phim giám sát này. Nghiêng về giả thuyết kênh này được tạo ra để bình luận về vấn đề xã hội. Tờ Seattle Times nữa cũng đăng bài viết về hành động của người quay phim, đặt câu hỏi về quyền riêng tư trong thế kỷ 21. Vì YouTube đã xóa gần hết video của kênh rồi, động cơ thực sự của người quay phim này vẫn còn là một bí ẩn. ForgottenLanguage.org là một cái trang web bí ẩn, khơi dậy nhiều giả thuyết về ý nghĩa thực sự của nó, tạo nên một cái hang thỏ sâu hun hút trên mạng. Khi truy cập trang web, bạn sẽ thấy một thư viện các bài viết kỳ lạ, kèm theo những cái hình ảnh khó hiểu nữa. Điều đặc biệt chính là các bài viết này không thể đọc được, vì chúng được viết bằng một cái ngôn ngữ không xác định. Một số bài viết có rải rác những cái đoạn tiếng Anh, nhưng phần lớn đều rất là khó hiểu. Cách duy nhất để hiểu được nội dung từng bài viết là xem các tài liệu tham khảo bên ngoài và áp dụng kỹ thuật đảo ngược lại để đưa ra phỏng đoán. Càng đi sâu vào trang web, chủ đề các bài viết này càng lúc càng trở nên kỳ lạ hơn, xung quanh mấy cái lĩnh vực như là tâm linh, huyền bí, công nghệ ngoài hành tinh, mặt tối của tâm lý học thần kinh và những chủ đề tương tự như vậy nữa. Một số người cho rằng toàn bộ trang web này là tiếng vô nghĩa, chỉ là một cái trò đùa phức tạp mà thôi. Tuy nhiên, có người khẳng định rằng đã dịch thành công một số bài viết bằng phần mềm dịch thuật tiên tiến. Nhiều người tin rằng ForgottenLanguage.org là sản phẩm của một người phụ nữ bí ẩn tên là Andrew và 15 cộng sự nữa. Những người bị ám ảnh bởi việc tạo ra một ngôn ngữ chung, có thể được hiểu bởi các sinh vật sống khác ngoài con người. Những người tạo ra trang web này cũng tuyên bố rằng họ tạo ra ForgottenLanguage.org để chia sẻ kiến thức bí mật với những người nói ngôn ngữ khác nhau trên toàn thế giới.
Do một số bài viết có vẻ tham khảo tài liệu mật của chính phủ, nhiều người cho rằng có một âm mưu nào đó sâu xa hơn đằng sau forgetedlanguage.org. Tuy nhiên, đến nay vẫn chưa có thông tin nào được xác nhận cả. Tôi cũng tìm thấy một cái số những cái sơ đồ liên kết phức tạp cố gắng xác định lại tất cả những người liên quan đến trang web này. Tuy nhiên, một số liên kết có vẻ quá xa vời, giống như là sơ đồ thuyết âm mưu hơn là sự thật ấy. Vị chủ sở hữu của forgetedlanguage.org đã đăng tải bài viết hơn trong 15 năm. Thật sự khó tin rằng họ làm điều đó mà không có mục đích nào cả. Nếu đây là một trò lừa bịp hoặc là một loại ARG thì đây chắc chắn là một trò chơi rất là công phu. Tôi cũng phát hiện ra kênh YouTube của forgetedlanguage.org nữa, chứa những cái video rất là kỳ lạ. Khi liên hệ với chủ sở hữu, họ trả lời rằng là đừng lo lắng, vì các video kia chỉ là tin nhắn cho các thành viên mà thôi. Có thể trong tương lai sẽ có thêm thông tin về forgetedlanguage.org, nhưng mà hiện tại mục đích thực sự của trang web này vẫn còn là một bí ẩn. Vào năm 2014, kênh YouTube có tên thẻ SD của cửa hàng cũ được tạo ra với mục đích đăng bài những nội dung kỳ lạ mà chủ kênh tìm thấy trong thẻ nhớ và máy ảnh nữa, được mua từ các cửa hàng đồ cũ. Kể từ khi thành lập, kênh này chỉ đăng tải 2 video. Video gần nhất là vào tháng 9 năm 2014. Trong phần mô tả video đầu tiên, người đăng tải cho biết video này được tìm thấy trên thẻ SD trong một cái máy ảnh kỹ thuật số cũ vào năm 2004. Đoạn phim cho thấy rằng hai thiếu niên kia đang quan sát một ngôi trường bỏ hoang. Theo chú thích, có một cái âm thanh kỳ lạ ở giây thứ 49. Sau đó hai thiếu niên kia đề cập đến một cánh cửa đang chuyển động và tắt máy ảnh đi. Đoạn hội thoại trong video này ghi lại sự hoang mang của họ. Video kết thúc ngay khi một trong hai thiếu niên kia quay lại, khiến người xem không thể biết được chính xác điều gì đã khiến cánh cửa chuyển động cả. Tuy nhiên, việc video này được tìm thấy trong máy ảnh từ cửa hàng đồ cũ đã làm tăng thêm sự rùng rợn của nó. Video thứ hai cho thấy một người đàn ông nhìn chăm chăm vào máy quay, nói về thứ gì đó trong mắt của anh ta và hỏi người khác xem họ có thấy gì không, nhưng không có phản hồi nào cả. Đoạn hội thoại trong video này ghi lại sự bối rối của người đàn ông kia. Theo người đăng tải, video này được quay vào năm 2003. Dường như người cảm thấy khó chịu. Rất có thể người đàn ông này chỉ đang đeo kính áp tròng màu và quay video để hỏi bạn bè xem họ có thấy chúng hay không mà thôi. Tuy nhiên điều này chưa được xác nhận, và đây có lẽ là toàn bộ câu chuyện đằng sau video. Vào những năm 70 và 80 tại Anh Quốc, có tin đồn lan truyền rằng nếu bạn đến một số buồng điện thoại nhất định và quay một số cụ thể, bạn sẽ nghe thấy giọng nói đều đều của một người phụ nữ lặp đi lặp lại cụm từ rùng rợn như sau: "Giúp tôi với, Sushi đang chết dần." Tuy nhiên, thông tin trên internet về sự việc này khá mâu thuẫn. Nhiều người không thống nhất về số điện thoại chính xác cần quay và thông điệp thực sự sẽ nghe được, nhưng phần lớn đều cho rằng số đó là 202020 hoặc là một dãy số tương tự với số 2 và số 0. Trong nhiều năm, câu chuyện này được chia sẻ rộng rãi trên các diễn đàn trực tuyến như 4chan và Reddit. Tài liệu sớm nhất tôi tìm thấy về câu chuyện "Giúp tôi, Sushi đang chết dần" là từ những năm 2000 cơ. Một người đàn ông từ Lancashire tên là Rob Dickerson đã kể lại trải nghiệm của chính mình khi cùng bạn bè đến một cái buồng điện thoại vào giữa những năm 70 để kiểm chứng tin đồn này. Câu chuyện của Rob ban đầu được đăng lên một của "Chuyện đã xảy ra với tôi" của tờ 14 Time
một tạp chí Anh chuyên đăng tải những câu chuyện về hiện tượng kỳ lạ, huyền bí và siêu nhiên. Tôi tìm thấy một số câu chuyện tương tự như vậy trên cùng tạp chí, dù có một số chi tiết mâu thuẫn. Tất cả đều thống nhất rằng các bộ điện thoại nằm ở hoặc là gần thị trấn Burley, Vương quốc Anh, và sự việc xảy ra vào những năm 70 và 80. Những tài liệu này là nguồn thông tin chính xác duy nhất về vụ việc là giúp tôi, Susie đang chết dần, khiến việc xác minh danh tính thực sự trở nên khó khăn hơn nhiều. Một giả thuyết hợp lý cho rằng giọng nói đó là một cái bản ghi âm thử nghiệm không dành cho công chúng, do chất lượng bản ghi âm kém vào những năm 70 và 80. Có thể giọng nói đó đã nói một số điều hoàn toàn khác với những gì người nghe nhận được. Ví dụ, có thể giọng nói đó nói rằng giữ máy, vui lòng gọi lại, nhưng mà do âm thanh méo mó, người gọi lại nghe thành giúp tôi, Susie đang chết. Toàn bộ câu chuyện này có thể chỉ là một trường hợp điện thoại bị hỏng mà thôi. Cũng có khả năng một số nhân viên của công ty buôn điện thoại đã lập trình bản ghi âm kia thử nghiệm để nói điều gì đó đen tối và gây khó chịu như là một trò đùa. Squidbeat là một kênh YouTube kỳ lạ được tạo vào tháng 7 năm 2017 với hơn 177.000 video khó hiểu. Tất cả video đều có cấu trúc tương tự với nhau, bắt đầu bằng hình ảnh mã vạch, sau đó chuyển sang một mớ hỗn độn đồ họa nhiều màu sắc, hình dạng hình học và mặt cười, kèm theo tiếng bíp nền nữa. Mặc dù video có độ dài đa dạng từ 2 đến 9 phút, với số lượng video khổng lồ được đăng tải, ý nghĩa của Squidbeat vẫn là một bí ẩn. Nhiều người đưa ra các giả thuyết khác nhau, nhưng mà kênh này có nhiều điểm tương đồng với kênh WebDriver Talk Show. Vào ngày 23 tháng 9 năm 2013, WebDriver Talk Show bắt đầu đăng tải video với tần suất chóng mặt khoảng 15-20 phút một lần. Tương tự như là Squidbeat, video của WebDriver Talk Show bao gồm các slider đơn giản với đồ họa nhiều màu sắc và tiếng bíp liên tục. Mặc dù phần lớn trong số 624.000 video của WebDriver Talk Show khá giống nhau, kênh này đã thu hút sự chú ý của công chúng vào khoảng năm 2014, khi một số người dùng phát hiện ra những cái trò đùa rải rác trong video. Sau khi được chú ý, YouTube thừa nhận rằng là kênh này là các kỹ sư hiệu suất của họ tạo ra như là một công cụ kiểm tra nội bộ về hình ảnh và âm thanh. Năm 2017, ngừng đăng video lại với tần suất cao, nhưng vẫn hoạt động đến ngày nay, thỉnh thoảng đăng video mới chơi mà thôi. Do những điểm tương đồng với WebDriver Talk Show, có khả năng là Squidbeat cũng chỉ là một cái tài khoản kiểm tra hiệu suất tự động. Nếu không, rất khó để tìm ra lý do tại sao hợp lý cho sự tồn tại của kênh này. StinkyMe.net có lẽ là một trong những trang web kỳ lạ nhất và kinh tởm trên Internet. Không phải là gây ám ảnh, trang web này chỉ đơn thuần là vô cùng quái dị. Theo mô tả trên trang web, dự án Thịt Thối được tạo ra vào mùa hè năm 2000 bởi một người đàn ông tên là I. Smith. Anh ta đã nảy ra ý tưởng rằng lấy 3 loại thịt khác nhau, đặt chúng lên đĩa và để ở sân nhà hàng xóm để xem rằng điều gì sẽ xảy ra. Vì không bị bắt quả tang, Smith quyết định biến dự án Thịt Thối thành một cái gì đó lớn hơn nhiều. Trong những năm qua, Smith và một vài người bạn nữa đã lấy nhiều loại thịt sống khác nhau và ghi lại những gì xảy ra khi họ để thịt lại ở những địa điểm ngẫu nhiên như là thư viện, trung tâm mua sắm, công viên, sân sau và thậm chí là trên máy tính của họ nữa. Toàn bộ dự án bao gồm việc họ quay lại những miếng thịt đã để ở những cái địa điểm khác nhau để kiểm tra mức độ thối rữa theo thời gian. Họ cũng tải hình ảnh lên trang web nữa, kèm theo mô tả về hành trình đưa thịt đến những cái địa điểm đó. Có vẻ như là dự án này không có mục đích gì hơn thế nữa cả. Sự nỗ lực mà họ bỏ ra cho toàn bộ dự án này thật sự đáng kinh ngạc. Theo thời gian, Smith và bạn bè thậm chí còn sản xuất một số sản phẩm có logo là dự án Thịt Thối trên áo phông. Và dường như họ có một số lượng lớn người hâm mộ nhất định thì phải. Ở thời kỳ đỉnh cao, dự án này dường như không có hoạt động nữa, nhưng mà trang web vẫn tồn tại và có thể sẽ tiếp tục như vậy trong một khoảng thời gian dài. Vào năm 2015, một video về một dự án thành phố dường như nổi trên mây phía trên một cái thành phố ở Trung Quốc đã lan truyền nhanh chóng trên mạng. Sau khi được đưa tin trên một số kênh tin tức quốc tế, nhiều giả thuyết đã xuất hiện về nguồn gốc của video này. Chất lượng của video khá là thấp, nhưng mà do được quay vào một ngày nhiều mây, nó không bị coi là giả ngay lập tức. Mặc dù các nguồn tin như là CNN đã đưa tin rồi, không ai biết là ai đã quay video hoặc là nó đến từ đâu cả. Điều này khá kỳ lạ.
Ngay sau khi một số nguồn tin tức đáng tin cậy bắt đầu suy đoán về nguồn gốc của video này, các thuyết âm mưu nữa bắt đầu xuất hiện. Một số người cho rằng đoạn phim là bằng chứng về dự án Lupin. Theo nhà văn và nhà thơ quá cố người Canada, dự án này là nỗ lực của NASA nhằm phát sóng ảnh 3 chiều về sự tái lâm của Chúa Kitô trên toàn thế giới để thực hiện một cuộc tiếp quản toàn trị trái đất của trật tự thế giới mới. Tuy nhiên, bên cạnh những giả thuyết kỳ lạ kia, có những cái lý thuyết đáng tin cậy hơn. Một trong số đó cho rằng thành phố nổi là một cái hiện tượng gọi là Fata Morgana, một cái ảo ảnh quang học do sự khúc xạ ánh sáng qua các lớp không khí có nhiệt độ khác nhau. Hiện tượng này đôi khi khiến tàu thuyền trên biển trông như đang trôi nổi trên mặt nước hoặc là lơ lửng trên không trung. Mặc dù Fata Morgana có thể tạo ra những cái hình ảnh ấn tượng, nhưng mà ngay cả những cái ảo ảnh mạnh nhất cũng không giống như một cái thành phố nổi hoàn chỉnh. Điều này làm dấy lên rằng video kia có thể đã bị làm giả. Năm 2012, một đoạn phim được cho là ghi lại nhiệm vụ bí mật của NASA lên sao Hỏa vào năm 1973 đã gây xôn xao dư luận trên mạng. Nhiều người tin vào giả thuyết rằng NASA đã thực hiện một cái dự án bí mật mang tên là Red Sun nhằm đưa con người lên sao Hỏa và thiết lập liên lạc với người ngoài hành tinh mà công chúng không hề hay biết. Đoạn phim bắt đầu với màn hình xanh cảnh báo rằng video này không dành cho mục đích xem công khai. Tiếp theo là 3 phút cảnh quay mờ nhòe về một cuộc đổ bộ được cho là lên sao Hỏa. Thoạt nhìn, video này khá khó hiểu và dễ dàng khiến những người theo thuyết âm mưu tin rằng là NASA đã làm việc với người ngoài hành tinh trong 50 năm qua. Tuy nhiên, lời giải thích hợp lý nhất về video này và giả thuyết đằng sau nó đều là giả mạo. Một số người cho rằng đoạn phim trên là sản phẩm của một kẻ lừa đảo, người đã từng đăng bài những cảnh quay tương tự trên một kênh YouTube nhỏ và tuyên bố rằng chúng là có thật. Nhưng mà cũng cần lưu ý rằng là John Bonwalker, người đăng tải video này lần đầu tiên vào năm 2012, đã từng đăng tải những video có nguồn gốc khác nữa đáng ngờ trong quá khứ. Video nổi tiếng nhất trên kênh của anh ta được đăng tải 14 năm trước, có tựa đề Apollo 17 Alien Encounter và cho thấy những cảnh quay rõ ràng đã được chỉnh sửa về cuộc đổ bộ lên mặt trăng. Do đó, với mọi nội dung được đăng tải lên kênh này, nhiều người cho rằng đoạn phim trên được tạo ra bằng cách sử dụng hình ảnh tĩnh của NASA về sao Hỏa và chỉnh sửa bằng phần mềm cơ bản. Tuy nhiên, vẫn có một số người tin rằng video này là có thật, bất chấp bằng chứng chống lại nó. Và đó là những dự án kinh dị mà tôi tìm thấy trên Internet trong thời gian qua. Các bạn cảm thấy thế nào? Để lại ý kiến của mình dưới phần bình luận nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và hẹn gặp lại trong video sau.